Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Trần Hải Vua Pha Chế. Trong cái video clip này, Trần Hải Vua Pha Chế sẽ chia sẻ cho các bạn một loại trà cực kỳ tuyệt vời và rất thân thiện với chúng ta. Trà có tên trà kim quất mật ong. Để làm được trà kim quất mật ong, các bạn cần những nguyên liệu sau. Chúng ta cần trà nhài. Các bạn sử dụng trà Koji nhài nhé. Mật ong, đường nước. Và nguyên liệu không thể thiếu được trong cái bài này đó chính là quất tươi. Các bạn nhìn này, quất. Và một cái nguyên liệu nữa kèm theo để làm cho trà mát hơn, các bạn biết rồi đúng không? Đó chính là đá. Sau khi chúng ta đã có đầy đủ nguyên liệu rồi, chúng ta sẽ tiến hành làm luôn. Cái việc đầu tiên chúng ta sẽ làm, tôi và các bạn sẽ nhúng trà các bạn nhé. Về việc nhúng trà, các bạn có thể nhúng bằng bình inox hoặc các bạn có thể dùng bằng nhúng trà, ủ trà trong cái bình thủy tinh. Các bạn lưu ý bình thủy tinh đây là bình chịu nhiệt nên các bạn đừng sử dụng cái cốc bình thường để nhúng trà. Chúng ta sử dụng cái inox, dụng cụ inox thủy tinh chịu nhiệt, hoặc chúng ta có thể dùng một cốc sứ. Đó. Về nền trà, các bạn có rất là nhiều nền trà để mình làm ra loại trà này. Chúng ta có thể làm bằng trà nhài. Các bạn có thể làm trà nhài và thêm một chút trà Lipton để cho cái màu nó đậm hơn. Đó. Thời gian nhúng trà các bạn có thể để được từ 7 phút đến 10 phút. Với trà mà khách gọi cái làm luôn thì chúng ta chỉ ngâm cho khoảng 3 phút thôi. Tuy nhiên đây là một loại trà mà chúng ta có thể ngâm trước. Các bạn ngâm trước độ 5-10 cốc. Sau đó thì chúng ta khi nào mà khách gọi chúng ta có cái nước cốt trà làm luôn và làm rất nhanh. Thời gian làm trà chúng ta chỉ làm trong vòng 3 phút ra một cốc này. Sau khi các bạn đã ngâm được trà xong, chúng ta tiến hành làm việc khác. Các bạn cắt quất. Đối với quất các bạn nhé, đây nó gọi là trà kim quất bởi vì là kim là màu vàng. Chúng ta chọn những quả quất mọng vàng, bên trong nó vàng như này các bạn nhé, rất vàng, rất thơm. Các bạn lưu ý chúng ta với những quả quất mà cái màu bên ngoài vỏ nó vàng và nó bọc bọc ấy thì các bạn đừng dùng quả đấy nhé. Chúng ta chỉ sử dụng những quả màu xanh ở trong vàng như thế này, mỏng vỏ. Các bạn lưu ý nếu như chúng ta đang trong quá trình cắt, các bạn chọn vô tình có một vài quả quất cái màu của nó trắng, nghĩa là không màu vàng ấy, các bạn tránh sử dụng quả đó. Vì nếu như các bạn sử dụng những quả như vậy, cốc nước quất chúng ta không có nhiều mùi thơm và nó rất là gắt, chua gắt lắm. Những cái quả như vậy nó chỉ phù hợp để chúng ta làm nước muối chấm thịt gà các bạn nhé. Còn làm trà thì chúng ta cứ chọn những quả quất chín màu vàng. Để chọn được quất ngon, xin thưa các bạn là các bạn phải lưu ý, các bạn phải chọn những quả quất trông nó tươi, nó không bị héo. Đó. Một số những cái quán, những cái nơi bán hàng, người ta để cái quất cả ngày, đôi khi là nhiều người sờ mó vào, quất nó sẽ không còn mùi thơm, không còn tinh dầu thơm. Đó, các bạn lưu ý phần đấy. Các bạn biết chọn quất ở một cái khu vực mà các bạn có tin đôi khi các bạn chọn cả ngày không được quả quất thơm, đó là cái trung tâm thương mại các bạn nhé. Rất nhiều tay, rất nhiều người thứ cứ sờ đi sờ lại, đâm ra là quất không còn mùi thơm gì cả. Cho nên ngày hôm qua tôi phải đi đến 2-3 chợ mới chọn được quất ngon như thế này đã. Ok. Sau khi các bạn cắt và vắt được quất xong, các bạn đừng bỏ vỏ nhé. Người ta nói là vắt chanh bỏ vỏ, nhưng riêng với Hải là giữ luôn vỏ, dùng cả vỏ. Các bạn cắt đôi vỏ ra để trong quá trình các bạn pha chế, chúng ta sẽ sử dụng luôn cái vỏ này để chúng ta lắc cùng. Như vậy thì nó có nhiều tinh dầu mới thơm, không cần phải dùng đến hóa chất, đúng không? Các bạn thích uống hóa chất không? No, tôi cũng thích. Các bạn cũng không, đúng không? Chúng ta cứ dùng đồ tươi. Đất nước nhiệt đới là phải dùng nhiều đồ nhiệt đới, hoa quả tươi. Sau khi trà đã được ủ đủ thời gian, chúng ta sẽ tiến hành các bước, đó là bước pha chế. Các bạn rót lần lượt, đúng không? Chúng ta rót nước quất,
khá chua. Thông thường về công thức thì nó sẽ hiện ra trên cái video ở bên tay phải của các bạn. Tuy nhiên thì mình nói qua nước quất khá chua nên là chúng ta không sử dụng quá nhiều nước quất. Các bạn lưu ý cho cái thủ thuật để làm trà ấy, đó là khi mà trà đang nóng các bạn đừng có cho vào nước có hoa quả tươi. Cho vào như vậy là trà nó đang nóng, nó sẽ làm mất mùi và nó sẽ làm đắng nguyên liệu. Vậy là chúng ta phải làm gì? Phải làm nguội trà. Các bạn làm nguội đơn giản thôi. Cho đá vào trà. Đó là cách làm nguội nhanh nhất. Đó. Các bạn thấy màu trà sáng không, đúng không? Rất sáng đúng không các bạn? Nếu các bạn muốn nó đậm hơn, các bạn có thể cho thêm một chút cốt trà lít tông vào thì màu nó sẽ đậm hơn rất nhiều. Sau khi trà làm nguội các bạn cho đây. Chúng ta dùng cả cái vỏ quất này các bạn nhé. Đó. Các bạn cho vỏ quất và cho toàn bộ nguyên liệu vào trong này. Chúng ta đóng nắp và chúng ta lắc mạnh. Khi đóng nắp các bạn lưu ý cần phải mở cái phần trên ra, nếu không nó sẽ bị bật ra ngoài. Trong quá trình lắc nó sẽ dễ bị bật. Các bạn nghiêng người lắc thật mạnh. Sau khi lắc xong các bạn thêm một vài vòng cho nó đẹp mắt đúng không? Okay. Được rồi đúng không ạ? Okay. Rất là lạnh các bạn nhé. Đến bước này các bạn chỉ cần cho đá thêm vào đây, chúng ta rót trà ra. Các bạn có thể sử dụng thêm một vài quả quất nhỏ, 1-2 quả thôi. Các bạn thả vào. Đó. Đôi khi chúng ta có thể cho một vài lát chanh vào cũng được. Các bạn lưu ý ở trong này này có một chút vỏ quất, chúng ta sẽ dùng thìa, chúng ta lấy một chút vỏ quất đưa vào đây. Các bạn nhìn thấy cái màu trà đẹp chưa? Màu vàng đúng không ạ? Đúng không? Màu vàng cho nên ta gọi là màu trà kim quất, đó là như vậy. Các bạn sử dụng một vài cái lá bạc hà đập nhẹ cho ra cái tinh dầu, chúng ta cài vào cốc. Đó. Ngoài ra các bạn có thể sử dụng thêm một nhành lan tím, thấy không? Đó, rất đẹp. Đó. Còn một công đoạn cuối cùng, các bạn chỉ cần đưa hút vào và thưởng thức. Đó. Như các bạn đã nhìn thấy, tôi và các bạn chúng ta vừa trải qua một số cái quy trình rất là cơ bản để tạo ra một cái sản phẩm cực kỳ tuyệt vời. Vâng, đây là một sản phẩm có tên là trà kim quất mật ong. Các bạn thấy không? Trà nhài, trà xanh vị nhài được kết hợp với cả quất, vỏ quất, mật ong và đường, một chút đá. Qua cái bàn tay của những người pha chế như chúng ta đã tạo ra một cái sản phẩm cực kỳ tuyệt vời. Hương vị của nó đầu tiên khi các bạn uống, nó rất là mát, rất là thơm, hơi chát chát một chút, nó rất là ngọt mà nó lại có vị hơi chua chua cay cay thơm thơm ngọt ngọt, và tôi muốn uống nữa. Và nó có một chút mùi mật ong ẩn ở bên trong, và nó có một cái nó thực sự là ngon và rất là đậm đà. Tôi nói thật với các bạn là tôi rất thích cái ly này, và chắc chắn các bạn như vậy đúng không ạ? Và đây là cái sản phẩm cuối cùng mà tôi với các bạn chúng ta vừa thật làm xong. Và bây giờ nếu như các bạn cảm thấy cái video thích, mà tôi nói thực là rất thích luôn ấy, các bạn hãy về nhà cho thử làm một vài ly như thế.
ra ngoài ngõ đầu ngõ mua một vài cái tép trà nhài các bạn nhé. Chúng ta sử dụng cái trà nhài Koji để cho cái mùi nó thơm thơm thanh thanh, rất dễ uống, có 25 nghìn thôi. Tôi hoành tráng nhiều khi người ta bán 28 nghìn. Ok, các bạn làm như thế và chắc chắn là khi được mời bạn thân, mời gia đình, mời bạn bè ở nhà thì đây là một sự cực kỳ tuyệt vời. Một lần nữa, nếu các bạn thích video này, các bạn hãy like, share, đăng ký kênh Trần Hải Vô Pha Chế. Các bạn nhớ nhé, đăng ký kênh, ủng hộ Hải để Hải có những cái tinh thần để Hải làm và ra nhiều các sản phẩm cho các bạn nữa. Chúc bạn thành công.